Bác sĩ Sóc đang làm gì đó? Bác sĩ Sóc đang nhổ tóc cho bố hả? Khám đi, khám tim á, nghe phổi, nghe phổi. Sóc khám cho mẹ hả? Bác sĩ Sóc ơi, bác sĩ Sóc lại khám cho bố đi. Coi bố có bị bệnh nào không? Đi mẹ quá rồi xong rồi. để góp phần đảm bảo khởi động trong công tác xây dựng đảng, tiếp tục khẳng định tôn vinh chính trị, sự kiên cường sáng tạo của các tổ chức đảng.